Teacher, person dies, we should bury or burn it. You have practiced the internal forces of greed, anger, and delusion. You should not burn when you die. Have just died. Your chest is still warm. The nervous system is still working. Dreaming. See someone who is clinically in the hospital stop breathing. Touches his body while it is still hot. He is living in the fantasy world. Know how to practice. Mind has reduced greed, anger, and delusion. Die. Do not bury, but let the knowledge of the nervous system for a few hours to practice. Feeling of a dream will enter a static magnetic field very quickly. Or physically, they still have all kinds of constraints. Very difficult to enter the static magnetic field of the unmoving mind. They will use force to enter the static magnetic field of the unmoving mind very easily. Person practices the magnetic field of the dead automatically. The family members will not burn. Very powerful. For a practitioner, you should tell your family members not to burn. After of hours you can enter the static magnetic field of the unmoving mind. As you will be wasting your practice lifetime, the teacher will work very hard to enter the magnetic field of dreams. Use the force of consciousness to push you into the magnetic field. For your attention, is following me when you die, so you should bury, not be burned. Sure. Why did the Buddha die in the old days? We burned them. Buddha has entered nirvana, then we can do anything. Have not entered nirvana like Buddha, that we burn it. It is very wasteful. Thầy gia nhập niết bàn rồi, thầy khỏi lo gì, bây giờ muốn kêu thầy bao nhiêu cũng được rồi, mà thầy có kêu chỉ có uống không có củi, có điện, cái gì đâu, xem có nước xài nào đó, đào một cái độ sâu cho thầy biết cái xài vậy, ăn cái thân cát thầy thành đất, thành thất thì rồi bắt đầu ra trái, rồi nó con về thành hái trái cho thầy chia rồi ăn còn ngọt. Teacher, for life you go to find the matching magnetic field with our kind actions to help. When you die, who will help us? Time, my student had cultivated. Help you. That is the responsibility of the cultivator. For the case, if by that time no one has cultivated the religion, we must accept. Teacher, is it possible that when the Buddha has body it will help us? If the Buddha has no body, it will not help us by miracles. When the Buddha is still the body, there is divine power, but when the body is no more, the divine power is no longer available. Teacher, to ask, when everyone cultivates the same way, people in Buddhism will go where? Great. Do you see that the Buddha's family has only one child, Lama, and now the family has wandered into the world. So Buddha's surname not lose its roots. One cultivates the path. We will no longer be reborn according to the sexual path, but everyone will magically become human. Don't have to worry. World, it has a living magnetic field. It will give birth to people. This world is a dead magnetic field. The magnetic field to have humans it can't have.
Còn bây giờ Living in this world due to sexual conditions. Very dirty. People are born with great suffering. con thấy từ nằm bụng mẹ là đau khổ rồi, sinh ra đau khổ, nuôi lớn lên nó được In the womb suffering. Suffering. Not walking is very painful. rồi lần lượt Wives and to be husbands and to be old is a long series of suffering. đau khổ. Born out of divine powers, there will be no suffering. Combined from divine powers, there is no disease. Ngay vào trong bụng mẹ, nằm trong bụng mẹ là đã có sự đau khổ của mẹ rồi. Đó là hiện tượng bắt đầu là đau khổ rồi. Còn giờ họ duyên trong cái môi trường sống này nó có đủ cái duyên của nó để mà bỏ cái chuyện này thành ra con người. Chứ là thở mà không có đủ, tức là không có đủ tứ đại thì là không. Teacher. Past, I regularly taught my children to worship their ancestors and to kneel every day. I understood the teacher's teaching that there is no metaphysical world. It is meaningless. Teach me to understand. Vậy bây giờ thầy nói lạc lõng đó, cấm là cấm. Đúng rồi, con hỏi thì thực ra là câu hỏi thứ con đó là một cái điều khi mà con dạy con cái hương bằng quan hệ con thắp hương thì con Will answer your question. Right in front of the altar, the ancestors burned incense or not. Say something and hope it comes true that we are making the promise to our hearts. Try. That doesn't mean the ancestors will help us. Incense. If our ancestors because of our gratitude, it is not that we worship for our grandparents to help us. It is a story of cause and effect. Wife, husband, and children are a matter of cause and effect. You guys are happy to pay the retribution. Use the method to let go of everything in your mind. Understand it as cause and effect. Automatically, the difficulties in life will pass and good retribution will come to us. Đầu tiên thì vào đây tu rồi đó, rồi sau đó thì cũng như mà thầy đưa cái số tăng ni mà thầy chọn lấy thì được một trăm. Đây thì đầu tiên vô đây cái môi trường này thì nó còn giữ ngày nữa thì nhắc gì đó. Cái đó là phải phát ra phần tập để làm cái pháp tu về Việt Nam, tập tập niệm để cho tập luyện phá rồi sống được tu. Coi như là đầu tiên mình vô đây thì là phải lo cho phần nhà ở cơm áo mặc cái gì gì đó thì bố giúp đỡ cho cái phần này, rồi bố chỉ nhắc nhở cho ba mẹ này đầu tiên, rồi sau đó thì phải lo đến cái mà phải cái gì phải lo cả mà nhà ở rồi bố má mà có tình lo không phải lo dạ con hiểu không? Giờ đầu tiên thì có người lo cái phần này. Sau khi mà
Khi mà được nhập vào ở trong cái khu mà chuyên tu mà được qua cái hạnh này rồi thì ở nhà bếp thì họ cũng phải lo nữa. Thầy chỉ có nói dạy thôi chứ mà thầy nó khôn nữa thì không nói gì rồi, đúng không? Đó, cho nên ở đây cũng phải lo cả một cái lý do mà đi qua bên đó mà thầy đang còn chọn được cái người cái siêu sắp như thế này đang như thế này để tập luyện cái lời rồi sau khi chút lần khi nào được lúc nào chứ không phải là vô chỗ thầy mà tâm trong hai cái thời mà còn ngủ cái thời mà còn thích nói chuyện thì vô thầy thành tính chất là thôi có nghĩa là mình vô đây quyết tâm tu Teacher. To ask, like what the teacher taught us. Kill a chicken, the evil magnetic field that comes out of our evil deed will immediately go back to be reborn to pay retribution. Karmic retribution has no effect on us, right? Có hai cái hành động tạo quả chứ không phải một hành động. Cái quả đầu tiên của tôi là con tổ gà con gà nhảy giữa đào nước khi con gà nhảy được cái chuyện đó tương ứng dưới một dưới cái hành động khác đó nó sẽ thành cái chuyện mà cái con tham gia vào các tổ cái hành động của con mà không nó cái hành động đó nó sẽ tương ứng nó thành con gà để cho người ta cắt tổ cái lần đó cái hành động mà con cắt tổ đó nó thành con gà để người ta cắt tổ để trả cái quả của nó và cái hành động tạo quả thứ hai quả thứ nhất thì con như vậy là tôi cắt tổ con gà chứ tôi cũng đâu có gì đâu con gà nó chịu cắt tổ chứ tôi còn cắt tổ tôi có cái cắt tổ tôi đâu mà sợ không phải không đó là cái quả thứ nhất. When you cut a chicken's throat, that evil deed will produce more retribution than one retribution. We plant a papaya seed. Seeds will germinate into a papaya tree and produce many papaya pods. Pods will produce many effects. Well, when you kill a chicken, emit evil magnetic fields that combine with similar evil magnetic fields to produce many future chickens that will be cut off and is born and beheaded. Not the feeling of suffering you receive. Karmic retribution is an accidental illness or accident. Không, đó thầy nói vì nhân quả đi con thấy. Còn cái hành động con làm nhiều hành động thì nó sẽ Animals you kill to eat, the more animals that it will produce to pay retribution. Or, animals in the wild are decreasing, but the animals raised by humans increase to correspond with the retribution. Mà chính hành động của mọi người sao đó đó chứ không gì đó đâu. More farms raised animals for slaughter. Those farms are born of human evil deeds, born to correspond with cause and effect. Of course, illnesses and accidents are also more and more tragic. See, fishing families are only rich for a limited time, that they have to pay very bitter retribution. Children were damaged. They were on a boat and were killed by storms. Relatives were worried and miserable. End of the blessing, the family lost the property to live in this world. All things follow the law of fruitfulness. People will receive good retribution. Evildoers will receive evil retribution. Cơn đau luôn. Không phải cơn phở.